I know that summer was a big mistake. I just hope that we're still okay. You always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't. Damned if we give in to what we want, to what we want. Trước hết là con xin được cảm ơn bố mẹ, cô dì, chú bác, anh chị em, bạn bè thân thiết đã đến tham dự chung vui cùng bọn con trong tiệc cưới này ạ. Suốt 8 năm mình bên nhau, mỗi ngày có vợ ở bên đều là những tháng ngày rất ý nghĩa của anh. Những kỷ niệm của nhau, dù lớn hay nhỏ nhặt nhất, ngay từ những lần đầu gặp nhau anh hầu hết đều nhớ và khắc sâu trong lòng. Do anh rất trân trọng những tháng ngày bên vợ, anh thực sự rất cảm kích và không ngờ rằng ngày trọng đại nhất của cuộc đời này của anh đã đến. Được sánh bước bên vợ trên sân khấu, được ngắm vợ thật xinh đẹp vô cùng trong bộ váy cưới này. Ngay bây giờ dưới sự chứng kiến của người thân và bạn bè, anh xin hứa sẽ luôn chăm sóc và bảo vệ vợ trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Những khó khăn của cuộc sống này đã có bờ vai anh làm điểm tựa vững chắc cho vợ. Bố mẹ, gia đình, người thân và bạn bè thân thiết nhất ngày hôm nay đã đến chung vui với cả bọn con ạ. Thì em thì không giỏi văn như anh đâu. Ngày hôm nay cũng như những bao năm khác chính là sinh nhật của anh ngày 26 tháng 10. Và bình thường mình vẫn luôn hẹn hò ở đây, xung quanh Hồ Tây. Những hôm nay sẽ vô cùng đặc biệt với anh và em. Vì năm nay sinh nhật của chúng ta, của anh chính là hôn lễ của mình. Xin cảm ơn anh đã đồng hành cùng em suốt bao năm. Em hy vọng anh sẽ mãi bên em và Boy hạnh phúc. Vì Boy và em mỗi phút giây đều cần anh bên cạnh. Em rất yêu anh. To be falling for you, 'cause I've heard of things like this before, but didn't know the dream still came true. Who gets to say we're not right? That it won't work, you and I. 'Cause as long as it's worth fighting for, in our eyes, we should be fine. So what if we only just met you? Darling, I know, oh, I'm in love, this is real. And they don't get to tell us how to feel. They'll never understand what we have isn't just. Tôi sẽ luôn yêu thương và trung thủy với vợ, cho dù lúc thịnh vượng hay lúc gian nan, lúc khỏe mạnh hay lúc đau ốm. Cảm ơn vợ đã đồng ý cho anh thành chồng của vợ, để anh có thể được chăm sóc vợ và Boy mỗi ngày. Anh hứa sẽ trân trọng từng khoảnh khắc bên vợ đến hết cuộc đời này. Anh yêu vợ. And no one tells us what we can or can't do.